여러분 안녕하세요. 여러분과 함께 베트남인을 위한 종합한국어 3을 같이 공부하게 된 배소영이라고 합니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương và tôi sẽ giúp các bạn phần học tiếng Hàn trình độ cấp 3. Tôi hy vọng nội dung của giờ học sẽ đưa đến cho các bạn nhiều điều thú vị. 네, 오늘 첫 시간인데요. 앞으로 15과 동안 여러분과 즐겁게 공부를 할 수 있었으면 좋겠습니다. 오늘은 제1과 학교 생활에 대해서 공부를 해볼 텐데요. 흥 선생님은 학교 다닐 때 어떤 학생이셨어요? 좀 한국어를 잘하시는 걸 보니까 굉장히 좋은 학생이셨을 것 같아요. 저는 대학교 다녔을 때 정말 공부를 좋아해서 열심히 공부했습니다. 하지만은 저도 다른 친구들이랑 학교에 이런저런 활동 참여하는 것도 좋아했습니다. 선생님 말씀을 듣고 보니까 역시 학교를 다닐 때는 공부뿐만이 아니라 여러 가지 경험을 쌓는 것도 중요한 것 같습니다. 네. 그렇죠? 네, 자 그러면 여러분 오늘 학교 생활 단원을 공부하면서 어떤 경험을 쌓을 수 있는지 같이 살펴보겠습니다. 그럼 공부 시작할까요? 네, 먼저 교재 18쪽에 기본 어휘부터 공부해 보겠습니다. 수업을 시작하시기 전에 책에 있는 어휘를 한번 읽어보셨나요? 읽어보신다면 수업을 이해하는 데 더 도움이 될 것 같습니다. 먼저 수업 관련 어휘부터 보시겠습니다. 여러분 학교에서 수업을 듣고 시험을 보면 무엇을 받죠? 아마 점수를 받을 겁니다. 네, 그런데 대학에서는 점수라고 하지 않고 학점이라고 합니다. 그래서 학점은 보통 A부터 D까지 받게 되고요. 정말 점수가 안 좋을 때는 F를 받기도 합니다. A 학점이나 B 학점을 받으면 정말 점수가 좋은 거겠죠? 그럴 때는 학점이 높다라고 얘기합니다. 학점이 높다. 네, 그럼 반대로 F 학점 같은 학점을 받으면 어떻게 말할까요? 학점이 낮다라고 하시면 되겠죠? 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음 역시 수업 관련 어휘입니다. 네, 대학에서 수업을 듣는 것을 말할 때는 수강이라고 말합니다. 수강. 그래서 여기 강은 강의를 의미하고요. 수는 받다인데요. 그래서 강의를 듣는 것을 수강하다라고 얘기를 하는데요. 수강을 하고 싶을 때는 어떻게 해야 되죠? 수강을 하고 싶을 때는 사무실에 가서 신청서를 작성해야 됩니다. 신청서. 네, 그래서 신청서를 쓴 후에 신청서를 사무실에 제출하면 사무실에 내면 그 다음에 그 수업을 들을 수 있게 됩니다. 그럼 여기 청강하다 무슨 의미인지 한번 추측해 보시겠어요? 여기 강의 들어있으니까 강의와 관련이 있는 단어겠죠? 그런데 청강하다는 수강하다하고 다르게 강의를 수강 신청을 하지 않고 강의를 듣는 것을 청강이라고 얘기합니다. 네, 다음을 보겠습니다. 다음은 대학생활 관련 어휘입니다. 네, 대학생활을 할 때는 정말 다양한 활동들을 하게 되는데요. 그 중에 이제 대표적인 것이 바로 동아리 활동입니다. 동아리라는 것은 취미가 비슷한 사람들이 만나서 모임을 갖는 것을 얘기하는데요. 예를 들면 영화를 좋아한다면 영화 동아리에 가입하겠죠? 네, 아니면 음악을 좋아한다면 음악 감상 동아리도 있습니다. 네, 그래서 동아리에 들어가는 것은 동아리에 가입하다라고 얘기합니다. 네, 그래서 가입하다라는 동사를 사용합니다. 여러분 학교에 어떤 동아리가 있는지 오늘 한번 찾아보시고요. 동아리에 한번 가입해 보시길 바랍니다. 네, 다음은 대학생활 관련 저희가 방금 대학생활 관련 어휘를 했고요. 네, 다음은 학교 행사 어휘입니다. 학교에 들어가면 다양한 행사들을 이제 만나게 되는데요. 그 중에 가장 처음 만나게 되는 것이 바로 오리엔테이션입니다. 오리엔테이션이라는 것은 어떤 단체에 들어갔을 때 새로 들어온 사람들이 어떻게 생활하는지 잘 모르잖아요. 그래서 그런 사람들을 모아서 여기에서 어떻게 생활을 할 수 있는지 또 적응하는 방법을 가르쳐주는 것을 바로 오리엔테이션이라고 합니다. 네, 그럼 신입생 환영회나 졸업생 환송회는 어떤 일을 하는 곳일까요? 신입생이라는 것은 대학교에 처음 들어온 학생을 말합니다. 그래서 그런 학생들이 잘 들어왔다고 환영하기 위해서 하는 자리가 환영회입니다. 그럼 반대로 졸업생은 누구일까요? 신입생하고 반대거든요. 졸업생은 이제 학교를 다 마치고 학교에서 떠나는 사람들을 얘기하는데요. 그런 사람들은 잘 보내줘야 되겠죠. 그래서 환송회를 하게 됩니다. 네, 어휘는 여기까지입니다. 이제 효영 선생님하고 어휘들을 가지고 좀 더 연습을 해보시겠습니다.
Vâng, trong cái phần từ vựng mà hôm nay các bạn vừa mới học ấy, tôi muốn đặc biệt nhấn mạnh với các bạn từ càng. Từ càng này bắt nguồn từ âm Hán và tương đương với chữ giảng ở trong tiếng Việt. Ví dụ như ở đây, su càng, tức là thụ giảng, nghe giảng môn học gì. Trong càng, trong là thính, thế vì thế cho nên là trong càng gọi nghĩa là gì đấy ạ? Thỉnh giảng, thính giảng, nghe giảng mà không lấy điểm. Khang người là bài giảng. Thế và nếu các bạn biết được như thế này rồi, gặp trường hợp từ này, khang xa, các bạn sẽ dễ dàng luận ra đây là từ giảng sư, có nghĩa là gì? Người giảng dạy. Chỉ các thầy các cô nói chung, đúng không ạ? Chúng ta sẽ xem một cái ví dụ chi tiết hơn này. Trong từ su cang, ví dụ như thế này. Bạn nói với bạn bè mình rằng là học kỳ này mình đã đăng ký học môn kinh tế Hàn Quốc chẳng hạn như thế. Thì ở đây đăng ký học tức là đăng ký thụ giảng môn học đấy. Đấy. Và chúng ta có câu gọi là gì? 이번 학기에 한국 경제 과목은 수강 신청했어요. Một ví dụ tiếp theo, ví dụ như là từ trong cang. Tôi vừa nói với các bạn, tức là chữ trong là chữ thính để chỉ hoạt động nghe. Trong cang có nghĩa là gì? Nghe giảng mà không lấy điểm. Nếu mà có một môn học nào đấy mà các bạn thấy hay là có thể giúp ích được cho các bạn, nhưng mà trong quy định đào tạo các bạn sẽ không được lấy điểm môn học đấy, hoặc là cái môn học đấy nó nằm ngoài cái quá trình hay chương trình đào tạo của các bạn chỉ muốn nghe giảng thôi để lấy kiến thức và không lấy điểm, thì các bạn có thể xin phép thầy giáo. Ví dụ như là, thưa thầy, chúng em có thể vào nghe giảng giờ học này của thầy hay không ạ? Điều này được hiểu rõ rằng là các bạn chỉ nghe giảng thôi mà không thi để lấy điểm kết thúc môn học. Câu này sẽ tương đương là gì? 선생님, 우리도 이 수업을 청강해도 될까요? Đấy. Thế hay một ví dụ tiếp theo nữa, từ kháng người. Kháng người này là từ để chỉ bài học, bài giảng hay là môn học. Đấy. Thế thì ví dụ có câu là gì? Giờ học này không phải là giờ học hay là bài học quá khó, cho nên là tất cả các học sinh đều có thể đăng ký vào học mà không cảm thấy quá nặng nề. Chẳng hạn là như thế thì chúng ta có câu tiếng Hàn tương đương là như vậy. 이 수업은 어려운 강의가 아니라서 모든 학생이 부담 없이 신청할 수 있습니다. 신청할 수 있어요. 신청할 수 있다. Kiểu như vậy. Thì các bạn hãy nhớ là trong cái phần từ mới mà hôm nay các bạn đã học có từ càng tương đương với từ giảng. Tôi hy vọng là khi mà gặp những cái từ mới có âm này, âm cang tương đương với nghĩa giảng thì các bạn có thể có cái kiến thức nền và dễ dàng phỏng đoán được ý nghĩa của từ mà các bạn vừa mới gặp. Vậy các bạn hãy luyện tập nhiều nhé. Ở phần ngữ pháp trong bài học này, mẫu câu thứ nhất các bạn sẽ học là 이라고 하다. Mẫu câu này dùng để làm gì ạ? Để nói, giới thiệu tên của cá nhân mình. Đấy, hoặc các bạn gọi tên sự vật hay là gọi tên người khác, chẳng hạn là như vậy. Các bạn hãy nhớ, đây là mẫu câu để nói tên, gọi tên. Thế và nó có những cái quy định nhất định. 이라고 하다 chỉ đi với danh từ ở phía đường trước. Nếu như mà danh từ không có bắt chim thì sẽ dùng với 라고 하다. Còn nếu như trong trường hợp mà danh từ đi đằng trước có bắt chim thì có một cái âm nối là âm y, vì thế sẽ dùng 이라고 하다. các bạn hãy nhớ điều này nhé. 교재 19쪽에 예문을 보시면서 이라고 하다의 의미를 조금 더 살펴보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 처음 뵙겠습니다. 저는 흐엉이라고 합니다. 네, 여러분, 처음 뵙겠습니다 라는 말을 보니까 어떤 상황인지 예상이 되시죠? 지금 둘은 처음 만난 상황입니다. 그래서 지금 자기소개를 하고 있습니다. 여러분, 다른 사람을 처음 만났을 때 무엇부터 소개를 하시나요? 보통 우리는 이름을 소개하겠죠? 이름. 네, 그래서 이름이라는 것은 사실 다른 사람이 나를 부르는 말을 의미합니다. 처음 만났기 때문에 그 사람은 나를 어떻게 불러야 할지 잘 모르고 있을 텐데요. 그럴 때 나의 이름을 가르쳐줘서 이렇게 불러라 라고 가르쳐주는 것이죠. 자, 이제 두 번째를 보도록 하겠습니다. 두 번째는 대화문인데요. 유진 씨가 다니는 회사 이름이 뭐예요? 한국상사라고 하는 회사예요. 라고 하다를 또 쓰고 있죠. 그것은 지금 A씨가 유진 씨의 회사 이름을 잘 모르고 있기 때문이겠죠. 그래서 여기 자기소개인 것처럼 회사를 소개하는데 그때 가장 처음 가르쳐주는 것이 회사의 이름, 즉 부르는 말입니다. 네, 그래서 다른 사람들이 우리 회사를 어떻게 부르고 있는지 라고 하다를 사용해서 가르쳐주고 있습니다. 네, 그래서 라고 하다는 사람들이 부르는 말이 이것이다 라고 가르쳐줄 때 자주 사용하는 문법입니다. 다음은 허영 선생님과 조금 더 자세히 연습을 해보시겠습니다.
Vâng, cô Soyoung vừa mới giới thiệu với các bạn về cách sử dụng của Iraku Hata đúng không ạ? Chúng ta sẽ xem một tình huống hội thoại khác cũng dùng với mẫu câu này nhé. Ví dụ như, ở trong này đoạn hội thoại là có một người là nhân vật A, một người là nhân vật B. Người A này tên là Hiền và gọi điện đến cơ quan của bạn Chun Su-chin. Thế và về nguyên tắc là khi chúng ta gọi điện thì chúng ta sẽ phải giới thiệu tên với người cầm máy, đúng không ạ? Và sau đó thì mới đề xuất cái yêu cầu của chúng ta. Thế các bạn hãy xem A nói cái gì ạ? 여보세요. 전 수친 씨 학교 친구 희연이라고 하는데 수친 씨 있어요? Các bạn nhìn thấy ở đây không ạ? Hiền, đấy, đây là tên của A. Thế và tên của Hiền là có 받침, thế vì thế cho nên là phải gọi là gì? 희연이라고 합니다. 희연이라고 하는데. Thế sau đó chúng ta mới nói là gì? Chúng ta có thể gặp Suchin được hay không? Thế và người tiếp điện thoại thì theo phép lịch sự họ sẽ nói là vâng, chờ tôi một chút. Chẳng hạn là như thế. Các bạn hãy nhớ cái quy tắc duy nhất mà ở trong cái phần mẫu câu Iraku Hata để gọi tên sự vật, giới thiệu tên bản thân hay là giới thiệu tên của người khác với một người khác nữa ấy, thì cái quy tắc duy nhất mà các bạn cần phải lưu ý đấy là việc tên hay là của người đấy, của sự vật đấy có hay không có 받침 để dùng Raku Hata hay là Iraku Hata. Thế chúng ta sẽ kết thúc cái nội dung ngữ pháp thứ nhất ở đây và chuyển sang phần nội dung ngữ pháp thứ hai. Phần nội dung ngữ pháp thứ hai mà các bạn sẽ học ở đây là mẫu câu kề thuê tả. Mẫu câu kề thuê tả này ấy, thì về căn bản ấy, tiếng Việt của chúng ta sẽ được hiểu tương đương với một mẫu câu bị động và một cái trạng thái, tính chất nào đấy được thay đổi từ dạng này sang dạng khác. Đấy là yếu tố căn bản nhất của mẫu câu kề thuê tả. Vậy cô Soyoung sẽ giới thiệu tiếp với các bạn về cách sử dụng của kề thuê tả nhé. 네, 교재 20쪽을 보시겠습니다. 거기에 나와 있는 예문을 보면서 개 대다를 조금 더 연습해 보겠습니다. 20쪽의 첫 번째 예문입니다. 컴퓨터 게임을 시작하면 계속하게 돼요. 여기 개 되다를 사용해서 말을 하고 있는데요. 계속하게 된다라는 것은 나의 의지가 아니다라는 것을 표시하는 그런 문법입니다. 그래서 저는 하고 싶지 않지만 제 머리에서는 하지 말라고 얘기하지만 자기도 모르게 하는 것을 말할 때 개 되다를 사용해서 이야기합니다. 네, 다음 예문을 보겠습니다. 다음 예문은 풍씨는 김치를 잘 먹어요? 이런 질문에 대해서 네, 처음에 못 먹었는데 이제는 잘 먹게 됐어요 라고 개 대다로 이야기하고 있죠. 먼저 첫 번째는 이제 변화를 얘기하고 있습니다. 처음에는 못 먹었는데 이제는 잘 먹게 됐어요 라는 변화인 거죠. 변화가 있지만 이 변화를 나의 의지로 일으킨 것은 아니고요. 이 변화가 나의 의지 때문에 일어난 것은 아니고 그냥 자기도 모르게 일어난 그런 변화를 얘기할 때 개 대다를 쓰면 됩니다. 아마 지금 B씨는 한국에 오래 살았나 봐요. 그래서 오래 살면서 자주 먹으니까 자기도 모르게 어느 순간 잘 먹게 되었다라고 표현을 하고 있습니다. 네, 그럼 이제 흐엉 선생님과 다른 예문으로 연습을 해보시겠습니다. Vâng, cô Soyoung vừa mới giới thiệu với các bạn về cách sử dụng của mẫu câu kê tuê tà đúng không ạ? Thế và mẫu câu kê tuê tà này các bạn sẽ hiểu đây là một mẫu câu bị động. Đấy, mẫu câu bị động có nghĩa là gì đây ạ? Là cái hành động hay cái trạng thái mà chủ thể thực hiện không phải do tự chủ thể mà do điều kiện khách quan đưa đến. Thế và ở trong bài của các bạn có một cái ý nghĩa nữa của kê tuê tà, đó là sự thay đổi từ trạng thái này sang trạng thái khác, từ dạng thức này sang dạng thức khác. Tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy một ví dụ điển hình. Ví dụ như thế này. Chương trình đó rất là thú vị nên mình đã quan tâm. Thế các bạn sẽ thấy là vốn dĩ trước khi mà người ta nói cái câu này ấy, thì cái chương trình đấy vốn là người ta không quan tâm. Thế nhưng mà ở đây có sự thay đổi từ chưa quan tâm đến đã quan tâm. Câu tiếng Hàn là gì? 그 프로그램이 매우 재미있어서 관심은 가지게 되었어요. Đây ạ, kê 되다 mà các bạn đang học ở đây. Đấy, các bạn sẽ thấy nhé, động từ quan tâm trong tiếng Hàn là 관심은 가지다. Bỏ chữ tà đi. Chúng ta có 관심은 가지게 되었어요. Đấy, đây là một dạng thức thay đổi từ không quan tâm đến có quan tâm. Và cái chương trình đấy rất là hay, rất là thú vị nên mình đã quan tâm. Có một cái sự thay đổi trong quá trình này đúng không ạ? Thế và có một mẫu câu tương tự. Các bạn sẽ thấy 계되다 và 아어치다. Đây cũng là một cái mẫu câu, 아어치다 cũng là một cái mẫu câu mà thể hiện sự thay đổi từ dạng thức này sang dạng thức khác. Tuy nhiên, cùng với ý nghĩa là thay đổi dạng thức, nhưng mà 계되다 và 아어치다 thì có cái sự khác biệt. Tôi sẽ cho các bạn thấy hai cái ví dụ điển hình như thế này là giá xăng dầu đã đắt lên nhiều. Thế nhưng mà người nói sử dụng mẫu câu dạo này giá xăng dầu đã đắt lên nhiều bằng 비싸졌어요, nghĩa là bằng 아어치다, thì khác với việc người nói dùng
dạo này giá xăng dầu đã trở nên rất là đắt bằng 비싸게 되었어요. Khác nhau ở điểm gì ạ? Dạo này giá xăng dầu đã đắt lên nhiều, có nghĩa là gì đây? Tự nội tại. Giá xăng dầu khiến giá xăng dầu tăng lên, tức là tự chủ thể, khiến cho cái sự biến đổi về quá trình này dẫn đến. Thế còn dạo này giá xăng dầu trở nên đắt hơn bằng 비싸게 되었어요. Đây là gì đây ạ? Do điều kiện ngoại cảnh hay là do yếu tố khách quan, không phải do chủ thể là xăng dầu mà giá xăng dầu tăng lên. Đây là hai sự khác biệt giữa kê tuê tả và aochita. Một cái là tự bản thân nội tại của chủ thể aochita đưa đến cái sự thay đổi trong quá trình này, và một cái là do yếu tố khách quan mà đưa đến cái sự thay đổi trong quá trình này. Ở phần ngữ pháp bài ngày hôm nay các bạn đã học hai mẫu câu. Một là mẫu câu trích dẫn Irako hata để giới thiệu tên của bản thân, tên của người khác hoặc là gọi tên sự vật, và một câu bị động thể hiện sự thay đổi về dạng thức, trạng thái từ tính từ này sang trạng thái tính từ khác, và cái bằng mẫu câu kê thuê tả. 이제 배운 문법과 어휘를 사용해서 대화문 연습을 해보겠습니다. 대화문 영상을 보게 될 텐데요. 그 전에 어떤 상황인지 같이 보시겠습니다. 교재 22쪽입니다. 먼저 신입생 환영회. 오늘 참석할 모임은 신입생 환영회입니다. 그래서 모임의 이름이 나와 있고요. 네, 그리고 이 모임에서 하는 일이 바로 아래 나와 있죠. 모임에서 하는 일은 선배들과 인사를 나누게 되고 학교 생활 이야기를 듣게 될 것입니다. 네, 그리고 시간은 얼마나 걸리나요? 걸리는 시간이 밑에 나와 있죠? 걸리는 시간은 1시간 정도입니다. 이런 정보를 가지고 대화문을 만들어 볼 텐데요. 여러분 영상을 보시면서 확인해 보시기 바랍니다. 수요일 수업 후에 신입생 환영회가 있어요. 신입생 환영회가 뭐예요? 신입생을 환영하기 위한 모임을 신입생 환영회라고 해요. 그 모임에서는 뭘 해요? 모임에 가면 학과 선배들과 인사를 나누게 될 거예요. 그리고 학교 생활에 대해 이야기를 듣게 될 거예요. 시간이 오래 걸릴까요? 아니요. 1시간 정도밖에 안 걸릴 거예요. 참석할 거지요? 네, 참석할 생각이에요. 네, 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 교재 22쪽에 대화문을 보시면서 내용을 살펴보시겠습니다. 먼저 유진 씨가 수요일 수업 후에 신입생 환영회가 있어요 라고 이제 모임의 이름을 말하고 있는데요. 통 씨는 신입생 환영회가 뭔지 잘 모르고 있어요. 그래서 유진 씨가 의미를 설명하고 있습니다. 신입생을 환영하기 위한 모임, 즉 신입생 환영회의 의미죠. 이러한 의미를 가진 모임을 신입생 환영회라고 부른다. 그래서 부르는 이름을 지금 여기에서 가르쳐주고 있습니다. 네, 그 다음에 이제 모임에서 하는 일 밑에 나와 있죠. 학과 선배들과 인사를 나누게 될 거예요. 그리고 학교 생활에 대해서 이야기를 듣게 될 거예요. 그래서 모두 개 대다를 사용했는데요. 그 이유는 모임에 가면 하고 싶지 않아도 자연스럽게 하게 되는 일을 말하기 때문에 개 대다를 사용해서 이야기하고 있습니다. 네, 그리고 마지막에 걸리는 시간 여기 나와 있죠? 아니요, 1시간 정도밖에 안 걸릴 거예요. 그래서 여기 밖에 안 걸리다라는 표현이 있는데요. 네, 명사 다음에 밖에 안, 그리고 못, 그리고 없다. 이런 부정 표현들을 사용했을 때는 이것이 많지 않다라는 의미가 있죠. 그래서 유진 씨가 1시간 정도 밖에 안 걸린다라고 말한 것은 걸리는 시간이 매우 짧다라는 느낌으로 이야기를 한 것입니다. 네, 그러면 대화문 영상을 다시 한번 보시겠습니다. 수요일 수업 후에 신입생 환영회가 있어요. 신입생 환영회가 뭐예요? 신입생을 환영하기 위한 모임을 신입생 환영회라고 해요. 그 모임에서는 뭘 해요? 모임에 가면 학과 선배들과 인사를 나누게 될 거예요. 그리고 학교 생활에 대해 이야기를 듣게 될 거예요. 시간이 오래 걸릴까요? 아니요. 1시간 정도밖에 안 걸릴 거예요. 참석할 거지요? 네, 참석할 생각이에요. 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 참석할
그런 모임하고 내용을 바꿔서 새로운 대화문을 한번 만들어 보겠습니다. 어떤 내용인지 같이 보실까요? 먼저 모임의 이름은 동아리 발표회입니다. 여기 이름이 나와 있고요. 동아리 발표회라는 모임은 어떤 모임이죠? 그 아래 의미가 나와 있습니다. 네, 그 다음에 동아리 발표회에서 하는 일은 그 아래 정보가 나와 있죠? 그래서 하는 일이고요. 마지막으로는 동아리 발표회에 갔을 때 걸리는 시간을 가르쳐주고 있습니다. 그래서 이 정보를 사용해서 아까 대화문을 보신 것처럼 그렇게 대화문을 만들어 보도록 하겠습니다. 자, 그럼 같이 해보실까요? 네. 이 정보들을 어떻게 이용할 수 있는지 잘 생각을 하셔야 될 것 같은데요. 제가 풍씨를 할 테니까 여러분이 유진씨를 하시면 됩니다. 그래서 먼저 유진씨부터 시작하겠습니다. 시작! 동아리 발표회가 뭐예요? 그 모임에서는 뭘 해요? 아니요. 1시간 30분 밖에 안 걸릴 거예요. 네, 참석할 생각이에요. 어때요? 어렵지 않았죠? 그럼 정답을 확인해 보겠습니다. 먼저 유진의 말입니다. 동아리 그 모임의 이름을 얘기해야 되겠죠? 그래서 수요일 수업 후에 동아리 발표회가 있어요. 그럼 풍씨가 동아리 발표회가 뭐예요? 라고 질문하면 유진씨는 이제 의미를 가르쳐 줍니다. 한 학기 동안의 동아리 활동을 발표하는 자리를 동아리 발표회라고 해요. 그래서 이런 의미를 가진 모임을 동아리 발표회라고 부른다. 이렇게 가르쳐주고 있죠. 그 모임에서는 뭘 하죠? 모임에 가면 첫 번째, 여러 동아리의 공연을 보게 될 거예요. 그리고 함께 사진도 찍게 될 거예요. 그래서 그 모임에 참석하면 자연스럽게 하는 일을 얘기하고 있습니다. 시간이 오래 걸릴까요? 오래 안 걸리죠. 아니요. 1시간 30분 밖에 안 걸릴 거예요. 그래서 오래 안 걸린다는 느낌으로 밖에 안 걸리다를 사용하고 있죠. 유진, 참석할 거지요? 네, 참석할 생각이에요. 네, 여기까지 대화문을 보셨는데요. 이제 효영 선생님하고 읽기를 공부하시겠습니다. Ở phần đọc hiểu ngày hôm nay chúng ta sẽ đọc về nội dung 언어 교환, tức là hoạt động trao đổi ngôn ngữ. Có rất là nhiều cách tiếp cận khác nhau về hoạt động trao đổi ngôn ngữ. Chúng ta sẽ thử xem hoạt động trao đổi ngôn ngữ trong sách giáo khoa trang 28 được viết cái gì. Và các bạn có thể theo dõi ở trên bảng tin này. Thứ nhất, 외국인 학생과 한국인 학생의 언어 교환 신청은 받습니다. Đây là câu mở đầu đúng không ạ? Câu mở đầu. Câu mở đầu này cho chúng ta biết đây là một dạng thông báo. Ở dạng thông báo này cho chúng ta điều gì ạ? Thông báo là chúng tôi đang nhận cái đăng ký về hoạt động trao đổi ngôn ngữ của học sinh nước ngoài với học sinh Hàn Quốc. Vậy là ở cái câu mở đầu này đã cho chúng ta một số những cái gì đây ạ? Mường tượng trước về nội dung chi tiết ở phía đằng sau. Hoạt động trao đổi ngôn ngữ, đăng ký, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ xem tiếp câu tiếp theo. 한국어와 언어 교환이 가능한 외국어는 영어, 일본어, 중국어, 베트남어, 몽골어, 인도네시아어입니다. Chúng ta sẽ kết thúc cái câu này ở đây. Các bạn sẽ thấy ở trong này cho chúng ta biết nội dung gì ạ? Các ngôn ngữ trong chương trình trao đổi ngôn ngữ này. Các ngôn ngữ đấy gồm có gì ạ? Tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Trung, tiếng Việt Nam, tiếng Mông Cổ và tiếng Indonesia. Đấy. Như vậy ở đây là gì? Cho chúng ta biết về các loại hình ngôn ngữ mà chương trình này chấp nhận. Tiếp theo nữa, 언어 교환은 희망하는 외국인 또는 한국인 재학생은 학교 홈페이지에 언어 교환이라고 하는 방에 신청해 주십시오. 주세요. Ở đây chúng ta sẽ xem. Câu này nói cái gì ạ? Câu này cho chúng ta biết là những học sinh là người nước ngoài hoặc là học sinh là người Hàn Quốc mà đang theo học. Các bạn lưu ý nhé, cụm từ này. Cụm từ này là cụm từ đang theo học. Đấy. Thì hãy gì đây ạ? Đăng ký vào cửa sổ có tên gọi là 언어 교환 ở trong website của trường học. Như vậy ở đây cho chúng ta thấy cái gì ạ? Đối tượng, tức là những người nào thì được đăng ký. Thế và đăng ký bằng cách nào? Đăng ký
thông qua homepage và gì đây ạ? Ở cửa sổ 언어 교환. tiếp theo chúng ta sẽ xem 신청 기간은 10월 25일까지 있고 신청 결과는 10월 30일까지 이메일로 알려드립니다. Ở nội dung này cho chúng ta biết về yếu tố thời gian đúng không ạ? Yếu tố thời gian. Yếu tố thời gian ở đây có hai nội dung. Một là gì đây ạ? Khi nào thì phải xin cho trước ngày 25 tháng 10. Thế và khi nào thì sẽ được biết kết quả? Sẽ là ngày 30 tháng 10. Thế và kết quả thì sẽ được gì đây ạ? Các bạn sẽ được thông báo qua email. Đấy, ở phần nội dung này cho chúng ta một đoạn mở đầu. Đấy, các ngôn ngữ được cung cấp, tư cách của người được tham gia cái chương trình này là ai, phương thức nào để được tham gia và các yếu tố về thời gian. Chúng ta sẽ xem tiếp một cái nội dung nữa. Ở nội dung này cho chúng ta biết chi tiết cụ thể hơn là khi nào thì chương trình này sẽ bắt đầu đúng không ạ? Câu ở đây ạ. Các bạn sẽ thấy 언어 교환은 11월부터 하게 됩니다. Đây là chương trình chính thức bắt đầu. 언어 교환 학생은 11월 초 오리엔테이션에 반드시 참석해야 합니다. Đây là câu thể hiện một số những cái điều kiện đúng không ạ? Bắt đầu sẽ vào đầu tháng, bắt đầu từ tháng 11. Thế và đầu tháng 11 là những học sinh mà tham gia vào cái chương trình này nhất định sẽ phải tham gia một cái gì đấy ạ? Một cái buổi trao đổi ban đầu hay là một cái buổi hướng dẫn về ban đầu. 언어 교환 학생 자유 활동이며 학점이 없습니다. Thêm một cái chi tiết nữa ở đây các bạn ạ. Đây là gì đấy ạ? Những cái điều kiện cụ thể hơn. Nếu các bạn tham gia, tháng 11 sẽ bắt đầu. Nếu các bạn tham gia đầu tháng 11 nhất định các bạn phải thực hiện cái khóa gì đây ạ? Hướng dẫn ban đầu. Và gì đây ạ? Các bạn tham gia cái chương trình này, đây là hoạt động tự do, cho nên là không được tính điểm. Ở Hàn Quốc có một số những cái hoạt động mà các bạn tham gia ngoài chương trình đào tạo cũng được tính điểm vào hệ thống đào tạo. Nhưng mà có một số chương trình thì không có tính điểm. Đấy, thế và họ cũng nói luôn, cái chương trình trao đổi ngôn ngữ này của chúng tôi là chương trình không có tính điểm đâu. Đấy, và đây là các cái điều khoản chi tiết hơn. Câu cuối cùng, 관심이 있는 분들의 많은 참여를 부탁드립니다. Đây là một câu gì đấy ạ? Kết luận của cái đoạn viết này. Câu kết luận của đoạn viết này thì nói là gì đây? Chúng tôi hy vọng là các bạn sẽ tham gia nhiều hay các bạn sẽ quan tâm nhiều vào cái chương trình trao đổi ngôn ngữ của chúng tôi. Như vậy lúc nãy các bạn vừa mới xem từ đầu của đoạn viết cùng với cả phần đoạn viết này. Thì các bạn sẽ thấy là nó có một cái bố cục là mở đầu, giới thiệu về chương trình. Một cái nữa là nội dung. Đấy. Sau đó là câu kết. Đấy. Thế thì cái câu kết này chỉ có một câu thôi. Để nói là gì đây? Các bạn hãy quan tâm đến chương trình của chúng tôi nhé. Câu mở đầu là nói cho các bạn biết là các bạn gì đây ạ? Chúng tôi đang nhận cái đăng ký đấy. Thế và chủ yếu là ở phần nội dung, giới thiệu về chương trình này, giới thiệu về gì đây ạ? Các loại ngôn ngữ được cung cấp này, đấy, về thời gian này, đấy, và phương thức để đăng ký này, kiểu như thế. Thế thì các bạn sẽ thấy đây là một dạng văn phong. Đây là một dạng văn phong. Ngoài cái mục tiêu mà chúng tôi hướng dẫn cho các bạn về việc hiểu từ, hiểu đúng nghĩa của câu thì chúng tôi cũng muốn lưu ý các bạn về văn phong. Đây là một dạng văn phong quảng cáo, mời và giới thiệu về chương trình nào đó. Thì có một cái quy tắc gần như là bất di bất dịch trong các trường hợp như thế. Tức là không xác định được đối tượng người xem hay người nghe hay người đọc cái văn bản này. Cho nên là gì? Xuất phát điểm là luôn luôn sử dụng các cái dạng thức của câu gì đấy ạ? Mẫu câu lịch sự nhất trong tiếng Hàn Quốc đấy là mẫu câu pờ, nhi, tà hoặc là sum, nhi, tà. Chúng ta thường nói chuyện với bạn bè bằng các mẫu câu là a, o, u. Nhưng mà trong văn phong về hành chính hay là văn phong quảng cáo như thế này thì người ta sẽ dùng mẫu câu pờ, nhi, tà. Nội dung bài đọc của chúng ta dừng lại ở đây. Hy vọng là các bạn sẽ tham khảo nhiều. 학교에는 정말 다양한 시설들이 있죠. 뭐 예를 들면 도서관도 있고요. 그다음에 뭐 교실도 있고 컴퓨터 교실도 있는데요. 이런 시설들을 이용하는 방법을 모르는 사람이 많이 있습니다. 그래서 그런 시설을 어떻게 이용하는지 방법을 안내하는 그런 쓰기를 오늘 해보겠습니다. 그래서 오늘은 안내하는 쓰기를 해볼 텐데요. 안내글을 한번 써보겠습니다. 안내글은 다른 사람들이 모르는 것을 가르쳐주는 거기 때문에 굉장히 쉽고 간단하게 써야 됩니다. 네, 그리고 내용이 너무 길면 읽기가 힘들겠죠. 그래서 간단한 내용으로, 짧은 내용이죠. 짧은 내용으로 써야 합니다.
네. 그리고 마지막으로 뭐 시설에 대한 정보를 가르쳐 줬는데 그것이 틀리면 안 되겠죠. 그래서 사실적인 정보를 가르쳐 줘야 됩니다. 네, 그래서 이런 특징에 유의를 하면서 오늘 쓰기를 같이 해보겠습니다. 먼저 오늘은 어떤 시설을 소개할지 볼까요? 컴퓨터실을 소개할 건데요. 위치가 어디에 있냐면 학생회관 1층입니다. 그래서 학생회관 1층에 컴퓨터실이 있다라는 정보가 들어가야 되겠죠. 그리고 이용 시간 중요하죠. 평일 9시부터 오전 9시부터 오후 9시까지, 그리고 토요일은 오전 9시부터 오후 5시까지 이용할 수 있습니다. 평일이라는 것은 언제를 얘기하는 것일까요? 토요일이 아닌 날, 일요일이 아닌 날, 즉 월요일부터 금요일까지를 얘기하고 있는 거죠. 그래서 월요일부터 금요일까지는 오전 9시부터 오후 9시까지, 그 다음에 주말인 토요일은 오전 9시부터 오후 5시까지 이용할 수 있습니다. 근데 여기 일요일과 공휴일은 휴관이라고 되어 있는데요. 공휴일은 주말은 아니지만 보통 한국 사람들이 모두 쉬는 날을 의미합니다. 그러면 휴관은 뭘까요? 휴관, 휴가, 공휴, 휴잖아요. 휴는 쉬다의 의미인데요. 관은 이 컴퓨터실이 문을 닫는다, 이런 의미입니다. 그래서 쉽게 말하면 일요일하고 공휴일은 문을 닫습니다, 이런 얘기겠죠. 그래서 이런 정보가 들어가야 되겠고요. 또 어떤 정보가 필요할까요? 이제 중요한 이용 방법입니다. 컴퓨터실에 들어간 후에 어떻게 이용할 수 있는지 컴퓨터를. 네, 먼저 첫 번째, 직원에게 학생증을 제시한다. 직원에게 학생증을 내면 이용할 수 있고요. 그리고 또 하나, 들어가서 컴퓨터를 사용할 수 있다. 이런 정보들이 나와 있습니다. 이 두 개는 연결되는 정보니까요. 직원에게 학생증을 제시하면 들어가서 컴퓨터를 사용할 수 있다처럼 연결해서 사용할 수 있겠습니다. 그 다음에 기타 사항, 다른 사항을 얘기하는데요. 음식물 반입이 안 된다. 그리고 전화 통화도 안 된다. 반입이라는 건 가지고 들어가는 걸 얘기하는데요. 음식물을 식사나 아니면 음료수 같은 거겠죠. 그런 것을 가지고 들어가면 안 된다. 그리고 전화 통화도 해서는 안 된다. 이런 정보들이 모두 포함되어야 되겠습니다. 그래서 이게 이제 안내하는 글이니까요. 이런 정보들을 아주 쉽고 간단하게 한번 써보시겠습니다. 정답은 화면으로 만나보시겠습니다. Các bạn thân mến, giờ học ngày hôm nay các bạn đã học một số từ mới liên quan đến trường học, các hoạt động trong nhà trường. Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học 2 mẫu câu. Mẫu câu thứ nhất là mẫu câu trích dẫn ida kohata để dùng giới thiệu bản thân, giới thiệu tên của đồ vật, gọi tên, sự vật và tên địa danh, tên của người khác. Mẫu câu thứ hai là mẫu câu ke tuê tả để thể hiện sự thay đổi trạng thái hoặc là thể hiện nghĩa bị động. Vậy mong các bạn sẽ chăm chỉ luyện tập. 수영 선생님, 오늘 수업이 어땠어요? 오늘 첫 수업이라서 재미도 있었지만 긴장도 좀 한 것 같습니다. 선생님은 어떠셨나요? 저 긴장되셨나요? 네, 오늘 수업이 시청자 학생분한테 도움이 되었으면 좋겠습니다. 네, 여러분은 오늘 수업이 어떠셨나요? 학교 생활에 대해서 많은 걸 좀 배우셨나요? 그랬으면 좋겠습니다. 자, 그러면 오늘의 수업은 여기에서 마치겠습니다. 안녕히 계세요. 감사합니다.